Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm là mũ vịt trời giống như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Đầu tiên mình sẽ sử dụng len màu xanh lá cây để móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Mũi móc đơn đầu tiên mình sẽ đánh dấu lại nha. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V. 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 Và chân móc cuối cùng cũng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1X 1V. Đầu tiên là 1X. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc 1X 1V như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2X 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1X 1V 1X nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo móc 1V. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1X. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1X. Mọi người cứ móc 1X 1V 1X như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ đổi màu len nha. Mọi người sẽ đâm kim móc vào cái cạnh móc của cái mũi móc nè. Sau đó kéo cái sợi len màu trắng qua. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên.
lên một mũi móc xích, kéo cái sợi màu xanh lá cây này xuống, sau đó cắt bớt đi, trừ một đoạn để chút nữa mình dùng kim khâu mình giấu sợi vào phía trong luôn nha. Qua hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v, nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này nha. Kẹp luôn cái sợi thừa màu trắng vào. Một, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai, ba, một v. Mũi v sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân nha. Tiếp tục 1 2 3 1 v. Tiếp tục 1 2 3 1 v. Mọi người cứ móc 3x1v ở cái cạnh ngoài như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 30 mũi móc đơn nha. Mình sẽ đổi qua len màu nâu. Mọi người cũng đâm kim vào cái cạnh của mũi móc, sau đó kéo len màu nâu qua. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích, kéo cái len màu trắng này xuống, sau đó mình sẽ cắt bớt đi nha. Cái này thì chút nữa mình sẽ dùng kim khâu để giấu sợi đi. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình cũng sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Trong móc tiếp theo 1x, trong móc tiếp theo 1v, trong móc tiếp theo 1x, trong móc tiếp theo 1x. Như vậy mình được một cụm 2x 1v 2x nha. Cụm tiếp theo 1x 2x 1v 1x 2x. Cụm tiếp theo 1x 2x 1v 1x 2x. Mọi người cứ móc 4x 1v như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, kéo len ra, cắt len luôn. Mình sẽ đưa cái sợi len thừa này ra mặt trái nha. Sau đó dùng kim khâu để giấu sợi đi. Như vậy là mình đã làm xong cái phần mũ nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng số 6 mà lúc nãy mình móc cạnh ngoài, thì bây giờ mình móc cạnh trong nha. Đây nè, còn dư ở cái cạnh phía trong nè. Mình sẽ đâm kim móc vào cái chân mũi đầu tiên, sau đó kéo cái len màu trắng qua, móc lên một mũi móc xích. Đây sẽ là hàng số 9 nha. Ở hàng này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên.
kéo cái sợi len thừa này chặt lại, kẹp luôn cái sợi thừa vào móc luôn nha. 2 3 4 5 6 7 8. Mọi người cứ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên, 2 3 4 5 6 7 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim giống như vậy nha. Kéo len qua hết luôn, mình được một mũi hạt bắp. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình cũng móc một mũi hạt bắp, lấy lên 4 lần nha. Đến khi nào được 5 cái vòng dây trên kim thì mình dừng lại nha. 1 2 3 4. Mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7
8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp. Mình sẽ lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Kéo len qua hết luôn. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp. Mình sẽ lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Có được 5 cái vòng dây trên kim thì mình sẽ kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Ở hàng số 16 này thì mình sẽ móc 12A nha, tức là 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Một, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Móc như vậy khi mà mình siết sợi vào thì nó sẽ đỡ có bị hở hơn nha. 2, 3, 4. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 17 lên một mũi móc xích. Mọi người sẽ kéo len ra. Sau đó mình sẽ tiến hành nhò gòn vào trước nha. Sau khi nhò gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng luôn nha. Hàng 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5,
5, 6, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, 'Sau đó kéo len ra chừng một đoạn để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu khít cái vòng tròn này lại. Khâu thì mình sẽ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó kéo khít lại, đâm kim xuống giấu sợi luôn. Mình kéo như vậy thì nó sẽ không có bị gồ lên nữa. Mình sẽ đâm qua đâm lại như vậy 2-3 lần cho nó chắc ha. Sau đó cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã làm xong cái phần thân nha. Tiếp theo thì mình sẽ móc cái phần mắt. Tiếp theo thì mình sẽ gắn cái phần mắt nha. Mọi người sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây sẽ là hàng số 9 nè. 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Ở đây. Gắn một mắt ở đây và ở đây nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng cái len màu đen để mình khâu cái phần mắt của con vịt này nha. Mình sẽ khâu ở hàng số 5. Đếm từ trên xuống 1, 2, 3, 4, 5. Thì mình sẽ khâu ở hàng này nha. Đâm kim từ phía dưới lên. Trừ một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Hai mắt cũng sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Thì mình sẽ khâu một bên nữa ở đây. Đâm kim xuống giấu sợi luôn. Như vậy là mình đã làm xong cái phần mắt nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu vàng để làm cái phần miệng nha. Miệng thì mình sẽ khâu ở hai cái mũi móc ở phía giữa của cái phần mắt này nha. Mình sẽ khâu giữa hàng số 5 và số 6. Mình cũng sẽ đâm kim từ phía sau lên nè. Sau đó đâm kim vào phía sau giấu sợi luôn. Như vậy là mình đã khâu xong luôn cái phần miệng nha. Như vậy là mình cũng đã hoàn thành xong bé nấm đội mũ vịt trời rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.